mà các bạn gặp vấn đề đặc biệt về sức khỏe thì sẽ được ký cam kết và lên máy bay bằng đường riêng như thế này. Sau khi ăn lẩu băng chuyền Kichi ở Hà Nội mình không thấy rượu soju nhỉ? Mua rượu. Đấy. Dinh Độc Lập từng là nơi ở và làm việc của Tổng thống Việt Nam Cộng Hòa trước sự kiện 30 tháng 4 năm 1975 giải phóng miền Nam thống nhất đất nước. Bữa trưa ăn ở quán Propaganda Bistro ở số 21 Hàn Thuyên, quận 1, chuyên bán đồ Việt. Tòa nhà Thái Công kìa, đường Võ Nguyên Giáp đẹp nhất Hồ Chí Minh. 10.000 ký, một trái nó 100 mấy chứ nhiêu. Anh bảo Chợ Rẫy làm sao? Bác sĩ ngoài Hà Nội. Trời ơi, bác sĩ Chợ Rẫy giỏi lắm. Cái đấy chuyên đa khoa. Nó đủ á. Em biết không, bác sĩ ở đó nha, người ta đi làm chổng xong rồi buổi chiều người ta về nó mở phòng khám á em. Ta nói ta xếp hàng người ta khám bệnh đó. Mà một giống như là từ 6 giờ chiều. Đây là chợ bán đồ ăn các miền ở quận Nhất. Nóng quá phải làm bát kem. Dạ không ạ. Nhìn nó ăn chè ngon chưa kìa. Một đã không làm. Có hả? Bác nói là đến mùng 2 để cho mọi người, chứ không có người trực nào. Sau đó mình đi uống trà Phúc Long ở tòa Landmark 81, là tòa nhà cao nhất ở Sài Gòn. Ở đây gần sông Sài Gòn, chiều còn nhìn thấy rất nhiều người đến thả diều. Người thì lúc nào cũng đông đúc. Các bạn ạ, mình không hiểu sao nhà thờ Đức Bà lại phải trùng tu lâu đến vậy. Trong khoảng 8 năm, từ năm 2018 đến 2025, mình đến Sài Gòn rất nhiều lần. Và lần nào đi qua nhà thờ Đức Bà cũng nhìn thấy giàn giáo. Cách nhà thờ Đức Bà không xa chính là phố đi bộ Nguyễn Huệ, một tuyến phố nằm ở quận 1 trung tâm thành phố Hồ Chí Minh, chạy từ trụ sở Ủy ban Nhân dân thành phố đến bến Bạch Đằng, bờ sông Sài Gòn. Hiện nay chính giữa con đường này là một quảng trường đi bộ rộng 27 m, được đưa vào sử dụng từ năm 2015. Đây là quảng trường đi bộ đầu tiên của Việt Nam. Phố đi bộ Nguyễn Huệ đặc biệt đông đúc vào buổi tối. Mỗi ngày có hàng nghìn lượt người đến tham quan, vui chơi, chụp ảnh. Những tòa nhà nổi bật trên đường Nguyễn Huệ có thể kể đến gồm có nhà hát lớn, trụ sở Ủy ban Nhân dân thành phố, Union Square, trung tâm mua sắm, khách sạn với 4 mặt Lê Lợi, Đồng Khởi, Lê Thánh Tôn, Nguyễn Huệ. Trước kia là Thương xá Eden và Vincom Center A. Khách sạn Rex 141 Nguyễn Huệ, Thương xá Tách 135 Nguyễn Huệ, Sunwa Tower 115 Nguyễn Huệ, kho bạc nhà nước thành phố Hồ Chí Minh 37 Nguyễn Huệ, tòa nhà Sài Gòn Times Square 22 đến 36 Nguyễn Huệ. Ngoài ra ở đây còn có các cửa hàng bán đồ ăn, đồ uống, chỗ để mua sắm. Đường đi bộ Nguyễn Huệ có chiều dài 670 m, gồm 2 đài phun nước và hệ thống cây xanh. Chậu hoa được trang trí rất đẹp, thay đổi liên tục. Thì bên dưới quảng trường còn có hệ thống ngầm gồm trung tâm theo dõi, trung tâm điều khiển nhạc nước, ánh sáng, hệ thống nhà vệ sinh hiện đại. Những món ăn vặt đường phố ở đây thì cũng rất ngon và đa dạng. Không hành, không lá, không phi luôn. À thôi, hành cũng được. Cho em có lấy hành lá không? Không ạ. Cho em thịt thôi, không ăn tôm ạ.
Bánh tráng nướng là món ăn đường phố được mệnh danh là pizza của Việt Nam. Đây là lần đầu tiên mình ăn bánh tráng nướng. Mình cảm thấy là nó ngon hơn pizza rất nhiều. Phố đi bộ này thì rất là ngắn, chỉ đi thêm một đoạn nữa thôi là ra đến bến Bạch Đằng, sông Sài Gòn rồi đó. Mình cảm thấy ấn tượng nhất ở phố đi bộ Nguyễn Huệ chính là địa điểm này nha. Đây là căn chung cư số 42 Nguyễn Huệ, là một căn chung cư cổ với những lớp sơn tường đã bong chóc theo sự tàn phá của thời gian, nằm ngay bên trên nhà sách Nguyễn Huệ. Xong khi phố đi bộ Nguyễn Huệ được đưa vào hoạt động thì địa điểm này bỗng trở nên thu hút, khiến bao nhà hàng, quán cà phê, shop thời trang thi nhau mở tại đây. Tòa nhà này cũng được các bạn trẻ chụp ảnh khá nhiều. Mình đã lên một trong quán cà phê ở đây ăn đá bào và uống trà sữa, nhưng mà bởi vì đi vào giờ cao điểm nên là không có chỗ ngồi ở ban công ngắm cảnh bên ngoài. Bánh xèo cũng rất ngon. Bến tàu cao tốc Bạch Đằng là điểm bán vé tàu cao tốc ở Sài Gòn đi Côn Đảo hay là Vũng Tàu đi Côn Đảo. Trên bờ sông Sài Gòn có rất nhiều các quán cà phê nổi như thế này, nhưng mình thấy quán cà phê này khá là ít khách so với những quán cà phê khác. Nhưng mình thấy ở đây là họ còn nhận tổ chức cả tiệc, có bán cả đồ ăn nữa. Mình tham khảo được là có tour đi du thuyền trên sông Sài Gòn chỉ với 200.000 và đi trong vòng 90 phút. Cái giá này thì chưa bao gồm ăn. Nếu muốn bao gồm cả ăn uống nữa thì giá thành rất là đa dạng. Lịch trình du ngoạn là từ cảng Sài Gòn quận 4 đến tòa nhà Landmark, sau đó là đi ngang qua bến Nhà Rồng, cảng Bạch Đằng quận 1, cảng Ba Son quận 1, cầu Thủ Thiêm 1, cầu Thủ Thiêm 2 và đặc biệt là chân cầu Sài Gòn. Đây là cung đường thủy đẹp nhất của Việt Nam. Mình cảm tưởng là có một vài thuyền viên ở đây họ sinh sống luôn trên tàu thì phải. Hai bên bờ sông Sài Gòn thì rực sáng ánh đèn đường, đèn led biển hiệu, đèn trang trí của những tòa cao ốc như thế kia thì mình nghĩ làm sao có thể ngủ ngon qua đêm trên tàu được nhỉ. Mình thì có dịp vào chơi Tết Sài Gòn 3 lần rồi. Cá nhân mình thấy thì pháo hoa của Tết năm 2023 là đẹp nhất. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign. Và đây là một địa điểm khác bắn pháo hoa ở trên sông Sài Gòn vào năm 2018. She got me entangled, faking me like Rango, dancing like it's tango. I'm in over my head, over my head. She got me entangled, faking me like Rango, dancing like it's tango. I'm in over my head, over my head, over my head. Two left feet, I'm twisted up. Three step in, two's not enough. For you, it's the price I pay. Five below, almost in the grave. Gotta hand it to you, got me stumbling hard. I got the sinking feeling that you're leading me on. I don't mind it, kinda like it, kinda like it. She got me entangled, faking me like Rango, dancing like it's tango. I'm in over my head, over my head. She got me entangled, fake
I'm in over my head, over my head, over my head. Pull me closer now, pull me closer now, pull me closer now, pull me closer, pull me closer, pull me closer now, pull me closer now, pull me closer now, pull me. She got me entangled, faking me like Rango, dancing like it's tango. I'm in over my head, over my head. She got me entangled, faking me like Rango, dancing like it's tango. I'm in over my head, over my head, over my. I'm the illest, rolling up like already did it. With the subs up, you better listen. Coming up, but ain't no competition. Nah, I ain't tripping. All the boys got 'em moving to my flow. Now the girls got 'em dropping low. Going through the most, cause they ain't afraid to grow. Coast to the coast, I'ma hit your radio. Dreaming about it every day. I know that now I'm finally on my way. I know that I've been on my gun, I've been telling myself I do it all for me, man, and for nobody else. I'm looking, I'm liking what I see. Hit different, when a little mama got a big vision. Hit different, aiming high, baby, I go the distance. I've been putting in work, putting in time, putting me first, now my whole life. Hit different, with the bang, ready. Hit different, ooh, over there, who's the hot one with the long hair? Looky, ooh, that's me. Mirror, showing them a bad bitch. And I don't see the girl that I fell, sit down and out on herself. A total mind and body globe, down in every cell. Living it up, oh. And I'ma go and killing it, cause it's just what I do. Dreaming about it every day. I know that now I'm finally on my way. I know that I've been on my gun, I've been telling myself I do it all for me, man, and for nobody else. I'm looking, I'm liking what I see. Hit different, when a little mama got a big vision. Hit different, aiming high, baby, I go the distance. I've been putting in work, putting in time, putting me first, now my whole life. Hit different, with the bang, bang, boom, boom, bang, boom, bada boom, bada. Hit different, boom, bang, boom, bada boom, bada. Hit different, coming in hot, I'ma get in it. Got you feeling that bass when I'm hitting it. With the bang, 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 bang. Hit different, when a little mama got a big vision. Hit different, aiming high, baby, I go the distance. I've been putting in work, putting in time, putting me first, now my whole life. Hit different, with the bang, ready. Hit different. Kết thúc. Còn đây là một năm nào đó mà mình không nhớ nữa rồi.
Sau màn kết thúc bắn pháo hoa, mình có đi chơi đêm ở phố Bùi Viện. Phố đi bộ này nổi tiếng với các hàng quán, bar, club sôi động xuyên đêm. Phố đi bộ Bùi Viện trở thành một tụ điểm vui chơi giải trí vô cùng quen thuộc của giới trẻ, đặc biệt với các du khách trong và ngoài nước. Đây được xem là sự lựa chọn tuyệt vời dành cho những tín đồ ưa thích sự náo nhiệt và sầm uất. Cũng như bao những con phố đêm khác thì thi thoảng sẽ nhìn thấy một vài chiếc xe cảnh sát đi tuần ở đây. Con phố này thì cũng chỉ dài vỏn vẹn 850 m.
Cuối phố thì có một vài quán bán đồ hải sản. We're walking through this life, hand in hand, side by side, through the lows and the highs. In your love I can find. Every day is a gift. With your smile I exist. In your arms I find peace. In your love I feel bliss. This beautiful ride, with you by my side. In this journey of life, your love is my guide. Through the storm we'll stand strong. With your love I belong. Ở Sài Gòn thì có khoảng hơn 20 quán cà phê cá koi như thế này. Mô hình cà phê cá koi được Sở Du lịch thành phố Hồ Chí Minh xếp vào danh sách 100 điều thú vị của thành phố, gợi ý du khách nên trải nghiệm. Nhưng thật ra đây không phải là một mô hình mới mà đã tồn tại từ lâu. Quán thì cũng bán đồ ăn cho cá, giá khoảng 7.000 đồng mỗi gói để khách có thể tương tác cùng với cá. Giá đồ uống ở đây thì cũng tương tự như những quán cà phê bình thường khác. Đồ đá xay mình gọi thì cũng tầm khoảng 70.000. Beating hearts in harmony. Life's a song we create. Mình đã tìm và đến thăm hai ngôi nhà cổ của biệt động Sài Gòn khi xưa. Biệt động Sài Gòn là danh xưng của lực lượng đặc công quân giải phóng miền Nam, chuyên làm nhiệm vụ tập kích nhằm vào các cơ sở của quân đội Hoa Kỳ và Việt Nam Cộng Hòa, cũng như các công trình công cộng trong môi trường đô thị tại Sài Gòn trong thời kỳ chiến tranh Việt Nam. Sở dĩ ngôi nhà có tên là Cơm Tấm Đại Hàn là vì lính Hàn Quốc sang tham chiến ở Việt Nam đã trở thành khách quen của quán cơm này. Những người lính này thì ở ký túc xá phía đối diện. Nơi nguy hiểm nhất chính là nơi an toàn nhất. Không ai có thể ngờ rằng một quán ăn nằm sát vách nhà của ông Ngô Quang Trưởng, tướng quân đội Việt Nam Cộng Hòa, mà lại là nơi đưa thư từ cách mạng. Món cơm tấm ở đây cũng được biến tấu để ăn cùng với kim chi, cho phù hợp với khẩu vị của lính Hàn Quốc. Ít ai biết rằng trong một khu ngõ chợ tại số nhà 287/70 Nguyễn Đình Chiểu, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh, chỉ là một căn nhà nhỏ nằm giữa lòng thành phố, lại là nơi cất giấu gần 2 tấn vũ khí để chuẩn bị cho cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân năm 1968. Vào năm 1965, ông Trần Văn Lai đã mua lại ngôi nhà này. Sau đó ông lấy cớ là cần hố ga để làm nhà vệ sinh, đã cho đào một căn hầm bí mật ở ngay dưới đất. Để tránh bị phát hiện, đất sau khi đào được bỏ vào thùng cát tông, chuyển lên ô tô đưa đi. Sau 7 tháng đào, căn hầm dài hơn 8 m, rộng 2 m, sâu 2,5 m đã được hoàn thành. Căn hầm này thì có từ thuốc nổ lựu đạn đến súng B40 cùng hàng nghìn viên đạn các loại. Đây là cửa để vào đường hầm thứ hai. Căn bếp đặc trưng của người dân Sài Gòn xưa. Chiếc xe máy Honda này khi ấy đã được dùng để tiến vào Dinh Độc Lập. Trong ngôi nhà còn treo bản đồ những căn hầm của biệt động Sài Gòn. Chính từ căn nhà này, vào đêm mùng 1 rạng sáng mùng 2 Tết Mậu Thân năm 1968, các chiến sĩ biệt động đội 5 đã tập trung để nhận vũ khí. Đội xuất phát trên 3 chiếc ô tô và một chiếc Honda tiến về Dinh Độc Lập, cơ quan đầu não của chính quyền Sài Gòn lúc bấy giờ. Sau trận đánh, địch cho người đến bắn phá căn nhà vì chúng nghĩ đây là nơi trú ngụ của đội biệt động. Ông Trần Văn Lai bị đẩy ra Côn Đảo. Căn nhà rơi vào tay Mỹ, nhưng Mỹ không biết có hầm vũ khí ở bên dưới. Sau giải phóng, ông Trần Văn Lai và gia đình chuộc lại căn nhà trên và phục dựng lại.
Năm 2002, ông Trần Văn Lai qua đời. Ông Trần Vũ Bình, con trai ruột, đã tiếp quản ngôi nhà. Xe buýt trên sông Sài Gòn là một dịch vụ di chuyển thu hút rất đông khách du lịch. Hiện tại taxi nước có tất cả 6 bến tàu, đó là bến Bạch Đằng, bến Bình An, bến Thanh Đa, bến Hiệp Bình Chánh, bến Thủ Thiêm và bến tàu Linh Đông. Giá vé thì rất là rẻ, chỉ có 15.000 một người. Vé có sẵn để mua tại nhà ga, tuy nhiên là vào giờ cao điểm vé sẽ hết rất sớm. Vậy nên nên mua online trước. Điều này cũng sẽ giúp mọi người chọn được chỗ ngồi ưng ý. Mình thì mua vé xuất phát từ bến Bạch Đằng quận 1 đến bến Bình An quận 2. Ở tất cả các bến tàu thì mình đều thấy những quán cà phê nhượng quyền rất là đông đúc tấp nập. Tiêu biểu nhất thì mình thấy là có Catinat và Starbucks. Baby, when I look in your eyes, I can see you as a child. The river gives us every good thing, and then it takes it all away. Don't take me away from you. Don't take me away from you. Michelin bình chọn vào năm 2024 và đã mở được 32 năm rồi. Ở đây chuyên bán các món về cua. Mình thấy là trà sữa ở Sài Gòn họ làm rất nhiều loại topping đa dạng khác nhau, phong phú hơn Hà Nội rất là nhiều. Quán mình đang uống này thì nằm ở đường Đinh Tiên Hoàng. Họ bán 8.000 cho 4 viên topping phô mai. Trà sữa thì mình gọi size L. Ăn mỗi topping phô mai không thì cũng hơi ngấy thật. Mọi người có biết rằng có khoảng 10.000 người Chăm theo đạo Hồi ở Sài Gòn. Họ sống tập trung ở 15 khu vực thuộc các quận Bình Thạnh, Phú Nhuận, quận 1, quận 6 và quận 8. Mỗi khu vực là một xóm sống quanh một thánh đường Hồi giáo. Ở cấp thành phố, cộng đồng người Chăm đều thành lập một ban đại diện cộng đồng Hồi giáo được chính quyền công nhận. Hôm nay mình đến thánh đường Hồi giáo ở trung tâm Sài Gòn đã tồn tại gần 1 thế kỷ.
A Musuman nằm ở số 66 đường Đông Du, quận 1 với diện tích khoảng 2.000 m², là thánh đường do cộng đồng Ấn Kiều quyên góp tiền xây dựng. Biểu tượng trăng lưỡi liềm và sao 5 cánh xuất hiện ở nhiều họa tiết trang trí thánh đường. Trước khi mình vô trong mình làm lễ mình phải lưới nước sạch sẽ, mình làm cái nghi thức là nghi thức của mình. nghi thức nữa rồi. Con gái em ở ngoài quan sát nữa, đi cái chỗ làm lễ bên hông. Thì con đi vào bên hông được. Ok cứ Là biểu trưng của đạo Hồi, trong đó vầng trăng lưỡi liềm tượng trưng cho âm lịch Hồi giáo, ngôi sao là biểu tượng cho sự tuân theo ý Chúa. Đấng toàn năng của đạo Hồi chính là Thánh Allah, và bởi vì Thánh Allah có thể là bất cứ điều gì Ngài muốn, nên mọi người sẽ không thấy tượng hình thánh giống như các đạo giáo khác. Thay vào đó thì là một cánh cửa màu trắng được đặt ở vị trí hướng theo mặt trời mọc. Ủa anh ơi, nước này uống được luôn à? Xúc miệng ạ? Còn là nước là từ khi hành lễ phải lấy nước rửa tay, rửa mặt, rửa chân miệng Vâng. mới vô hành lễ được. Mỗi ngày các tín đồ đến hành lễ 5 lần vào các khung giờ quy định trong đạo Hồi. Riêng khu vực thánh đường chỉ có đàn ông mới được đến làm lễ. Trong tháng ăn chay Ramadan, phụ nữ mới được phép đến đây. Người dân ở đây vẫn giữ bản sắc văn hóa riêng như mặc trang phục truyền thống khi ra đường làm lễ. Phụ nữ dù có ở trong nhà hay ra ngoài đường vẫn trùm khăn che kín đầu. Người theo đạo Hồi chỉ mua thực phẩm từ các tiệm có logo Halal, không sử dụng các món ăn làm từ thịt heo và nghiêm cấm sử dụng đồ uống có cồn như rượu bia. Những đứa trẻ theo đạo Hồi từ nhỏ ngoài học tiếng Việt thì cũng phải biết ngôn ngữ Chăm. Ủa, ở dưới kia là người Hồi giáo ở ạ? Hồi giáo là tôn giáo có số lượng tín đồ đông thứ hai thế giới, 1,8 tỷ người, chỉ sau Kitô giáo. Ngoài Thượng Đế Allah thì giáo lý đạo Hồi còn tin vào thiên sứ Mohammed, thiên thần và sự bất tử của linh hồn, tin vào ngày phục sinh và ngày phán xét cuối cùng, và đặc biệt là tin vào sự vĩnh cửu của kinh Quran, luật Shariat. Thực ra kinh Quran là tập hợp những lời thuyết đạo của Mohammed lúc còn tại thế, là người thống nhất toàn cõi Ả Rập thành một chính thể Hồi giáo thống nhất. Giáo luật Hồi giáo vượt ra khỏi phạm vi đức tin và những sinh hoạt tôn giáo thuần túy để trở thành tiêu chuẩn pháp lý trong đời sống xã hội. Một số quốc gia Hồi giáo áp dụng và đưa luật Hồi giáo vào quản lý đất nước hoặc được thực hiện với luật pháp nhà nước. Syncret nghĩa là gì? À, cũng chỗ này cầu nguyện của phụ nữ đúng không? Bên kia là của đàn ông. Đây là căn phòng bên cạnh có cửa thông sang chính điện. Lúc mà làm lễ hả? Đây là tủ quần áo của người phụ nữ Hồi giáo mặc khi làm lễ. Con năm nay bao tuổi? Dạ con 10 tuổi. Con bao tuổi? 8 tuổi. Bố mẹ con đều người Hồi giáo à? Dạ. Hai con đều ở đây. Hai con phải chị em ruột với nhau hết nhỉ? Chị em Con không biết cúng bái à? cũng được một chút rồi chứ không có biết rõ. Thế hả? Nhìn con như kiểu công chúa Tuyết ấy nhỉ? Em dạ màu trắng kìa, con mang màu trắng rồi gì cô? Con mang màu trắng á. Chắc là ninh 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 ninh. Người Hồi giáo thì không ăn thịt lợn, các loại gia cầm có thể bay, những động vật lưỡng cư vừa sống trên cạn vừa sống dưới nước. Người Hồi giáo không ăn thịt mà trước khi giết mổ chưa được cầu nguyện. Tối đến mình đi thăm chợ Bến Thành nằm ở quận 1. Chợ được khởi công xây dựng từ năm 1912. Hình ảnh đồng hồ ở cửa nam của ngôi chợ này được xem là biểu tượng chính thức của thành phố Hồ Chí Minh. Chợ có diện tích 13.056 m². Chợ nằm giữa các đường Phan Bội Châu, Phan Chu Trinh, Lê Thánh Tôn và công trường Quách Thị Trang, tương ứng với 4 cửa Đông, Tây, Nam, Bắc. Trước khi Pháp đánh chiếm Gia Định, khu vực xung quanh thành Gia Định lúc bấy giờ mới chỉ có 100.000 dân và chợ Bến Thành là nơi đông đúc nhất. Cạnh khu chợ dọc theo bờ sông Bến Nghé, các ghe thương thuyền thường đậu chen chúc nhau tạo thành một thành phố nổi trên mặt nước. Tuy nhiên khi ấy khu gọp chợ trên bến mới chỉ là một dãy nhà trống lợp ngói. Vào tháng 2 năm 1859, Pháp chiến thành Gia Định và 2 ngày sau các binh lính người Việt đã tổ chức hỏa công thiêu rụi cả thành phố. Tất nhiên chợ Bến Thành cũng bị thiêu hủy. Sau này thì Pháp đã cho xây lại khu chợ. Trải qua nhiều thăng trầm lịch sử cùng với sự phát triển kinh tế du lịch của thành phố Hồ Chí Minh, khu chợ này cũng ngày càng nổi tiếng và đặc biệt thu hút đông đảo khách du lịch nước ngoài ghé thăm. Người Việt Nam thì không còn xa lạ gì với những khu chợ đông đúc nhộn nhịp,
nhưng với người nước ngoài thì đây là một nét văn hóa rất riêng. Chợ Bến Thành mở cửa đón khách vào tất cả các ngày trong tuần, kể cả ngày lễ. Chợ Bến Thành, nơi mà có tháp đồng hồ, thì có rất đông những bạn trẻ đến để chụp ảnh. Mình ghé thăm chợ vào khoảng 21 giờ rưỡi tối nên là không có nhiều hàng quán còn mở cửa. Ngoài ẩm thực thì chợ Bến Thành còn là thiên đường cho những người sắm đồ lưu niệm. Tại đây bán rất nhiều các đồ từ mũ, khăn lụa, quần áo truyền thống của Việt Nam đến đồ thủ công mỹ nghệ như gỗ, sơn mài. Mọi người có thể mặc cả giá khi đi chợ. Các tiểu thương ở chợ thì rất là niềm nở và họ còn sẵn sàng gợi ý thêm về những món quà đặc biệt giúp các bạn mua được các món đồ ưng ý. Xôi 7 màu ở Sài Gòn đều được nấu bằng các loại lá và củ tự nhiên. Mọi người có thể chọn ăn 7 màu xôi để chung một hộp. Xôi ngọt ở đây thì 10.000. Topping thì có các loại như chả, thịt, trứng, ruốc. Số tiền thì tương ứng kèm theo độ ít nhiều của các loại topping. Lẩu mắm nè, ăn tha hồ các loại chè nữa. Rồi mình còn đi làm móng tay, móng chân, nhuộm tóc, uốn tóc nữa. Ăn bún cá, cơm tấm, rồi bún hải sản. Còn đi cùng đứa bạn đi xăm nữa. Mình thấy các dịch vụ làm đẹp ở đây khá là đắt so với Hà Nội. Bún mắm bà bầu cũng ngon nha. Cháo ếch Singapore, rồi ăn hủ tiếu gà sân bay.